Làm rể nhà quê thương là thương em rồi, mong đôi mình nên nghĩa trầu cao, thương mối tình đậm sâu đôi ta đường bền lâu, duyên là duyên son sắc cho tình ta sẽ kết duyên mặn nồng. Dây là dây tơ hồng, duyên vợ chồng chỉ có đôi ta, em là cô dâu hiền, anh sẽ là chàng rể miền Tây, duyên khắc chặn tình nhau, thương muốn
dàng đời sao. Ông trời cao đưa lối cho tình ta nên đôi vợ chồng. Cho dù bao tố phong ba, cho dù nếu đời con xa, anh sẽ đưa em đi hết quãng đường trong tố đau thương. Dù có chia xa, dù có phong ba, ta vẫn không ngại ngùng. Mong một ngày khi lúc khi trổ bông, đôi ta cùng chung một dòng sông. Đồng lúa mênh mông duyên đời chờ trông, hạnh phúc nơi đây duyên nợ miền Tây. Bây giờ chỉ có bao nhiêu đây thì mình phải nói tình thương yêu của vừa đây. Bây giờ nào thì bây giờ thay vì bây giờ là đã đúng ra coi như là lễ nghĩa thì dân bà hiệp phải dân hương lên coi như cố quyền lên đất tổ ông bà cố quyền coi là hiệp. Câu tiếng nhất là hiếp bà vẫn phải dâng lên coi như là cái nến hương lên trên đỡ dứt. Chồng xa em có mà về,
Thảo mua cháo xong rồi đem ông bệnh cho bà cố ăn nha. Ủa bà cố qua vô không? Ai, con ông qua được để mẹ, mẹ đi cũng được. Trời ơi, nó đưa trà, đừng nói nghe trời đi. Má ừ. Rồi tới mở đăng con. Đúng rồi. Đăng mới tới là 6. Cho miếng miếng thôi. Tới mở đăng chứ. Còn đêm nay cùng em nhiều. Đẹp đăng. Có ai để yêu dĩa mà nói chuyện cực. Rồi để yêu dĩa, để yêu dĩa. Không, cái này bắt đầu qua tới gì. Có cái rượu phải là bạn nào mà mới xếp cho quên đâu quá rồi. Bắt này coi như nó. Anh cho những ngày xuống giá là theo chồng chúng tôi một cái giờ còn lại ba mẹ con đi lấy chồng bánh khách của nó là gửi đến nhà chồng không còn coi như tình yêu thương của cha mẹ mà như nuôi nấng như từ ngày xưa tới giờ cùng hôm nay nha cái nhà đúng là gia cũng là thương và tất cả đều cũng là đàn của con mà đây chúng tôi có thể ngày nay nha vì vậy cha mẹ con cũng phải có con phải nhớ một miếng chưa dân vùng chết mẹ vậy vậy công đức con phải cảm ơn ba với mẹ nuôi con đó. Rồi chào, lại mẹ con đi, đại ba mẹ con đi lấy chồng. Mẹ nuôi con đã gả con trong 19 tuổi, xưa gả con. Con khóc à? Con đến ngay cái lễ gia tiên này cũng... Em muốn rồi. Cha hay là ông phải mà rồi tôi quên những chuyện vô vợ cái điện đi trong cái việc của chị hôm nay vậy nha quên quên lại vợ vợ cái điện lên ban cũng không bên gì đó để...
xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiểu hoa có đôi phù rể. Còn trong đời bạn bè dám tên, và ngoài ra đã xa biển rồi đâu. Xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời. Đường chim trời đây đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên đường suối. Nhớ mây trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa. Xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sắc già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương vào đầu xuân chữ tràn chuyện tình đôi. Thank you.
xin làm lễ thành hôn hai cháu, xin phép cho họ nhà gái cho nhà tang tôi trình lễ. Đi giả hữu đây, cái con đi giả hữu. Hôm nay tất cả là gồm là sáu quả, có trà rượu đầu cao, bánh trái, trà rượu để cúng trình lễ vật trước. Họ thập nhà gái như vậy thì nên giữ vợ chồng, nên duyên cầm sách sống đời hạnh phúc bên nhau. Trước khi họ nhà ta dứt lời để nhường lời lại cho họ nhà gái, họ nhà ta chúng tôi xin chân thành cảm ơn, xin mời ý kiến họ nhà gái. Rộn ràng nhà ai ya, rộn ràng mâm trầu mâm bánh, kết duyên là duyên vợ chồng, ý ya là duyên vợ chồng, từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng nhà ai ya, rộn ràng quán bà quán bá, quán viên ngân ly mà chúc mừng, chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy đầy ắp tiếng cười vang. Từ lâu anh đã ước ao, ước cho chúng mình sớm chiều bên nhau. Thương em anh có miếng trầu cây, mong em giữ lấy nỗi giấy tờ hồng. Giấy tờ hồng anh thương ăn nỗi, giấy tờ hồng sẽ mối đường duyên. Cô dâu xinh quá là xinh, bên chú dê hiền thấy mà xứng đôi. Đẹp trai ăn nói lại hay, em đây xin giữ lấy ngay miếng trầu. Hôm nay em khoác áo hồng, đàn trai đàn gái chung vui chúc mừng. Rộn ràng nhà ai ya, rộn ràng mâm trầu mâm bánh, kết duyên là duyên vợ chồng, ý ya là duyên vợ chồng, từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng nhà ai ya, rộn ràng quán bà quán bá,
quan viên ngân ly mà chúc mừng, chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy đầy ắp tiếng cười vang. Nói thì nghĩa tầm một cái chút là nghĩa trang để tặng cô dâu, mời cô dâu ra để mẹ nghĩa trang. Tình duyên đôi ta
vàng nó đầu cành hoa mai vàng. Mai vàng đó mùa xuân sang, là ngày anh đến rước dâu về làng. Ông tơ sẽ đối duyên mình, duyên tình tươi thắm thắm như chi hồng. Chi hồng theo phụng theo lông, theo màu áo cưới thắm duyên đôi. Tiếp đến là mình xin mời bà nội 10. Cái này cũng bà nội nhưng mà từ cái 10 đạp mời bà. Rồi tiếp đến là đoạn câu 5. Để nhà nghỉ đó. Rồi mời cô một chung rượu. Hôm nay trời tốt rồi. Làm vậy đó rượu mà cô Năm. Rồi để không mời cô Năm. Mời chung rượu cô. Cô mời chung rượu. Chúng con ăn không? Con hải. Con tin mới nhất. Cái gà nữa. Rồi mà bài hát phần cái phần bây giờ.
con kêu bé gà đi sĩ, gà nó con kêu con đậu nhâm miếng này nhấp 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 còn hai nữa còn đứa nào nữa bé gà lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ gieo nêu. Em ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Em ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Đến đây tự nhiên đã xong, nhưng tôi cũng có một vài lời gửi gắm làm dặn dò cháu của tôi trước khi nhìn này rồi. Hôm nay tất cả mọi người có mặt ở đây, nếu mà muốn nói tới hai cháu, cái câu nói đầu tiên nó dính ở đầu môi chót lưỡi là hạnh phúc. Tất cả mọi người đều nghĩ hạnh phúc cho hai cháu ngày hôm nay. Thì ông bà ngày xưa tới bây giờ cũng hay lắm, khi mà làm lễ tàn hôn ông bà đã có chứng nhận, giơ tay lên rồi mỗi đứa đều có chứng nhận phải không? Chứng nhận này không phải là đồ trang sức quý giá gì, nhưng mà nó đã tinh thần rất lớn. Khi nào tụi con có giận nhau nhìn chứng nhận thì tụi con từ từ hạ vô nhẫn nhịn với nhau, lúc nào cũng phải nhẫn. Nhẫn là được hạnh phúc 50%, mình cố gắng tạo thêm hai cái gì nữa để mình hạnh phúc từ 8 thì tôi tới chết. Ông có hai câu, thêm hai câu cho hai cháu nữa là thật và tin. Cô dâu nói chú rể thật lòng thì chú rể tin cô dâu nói đúng. Cô rể nói cô dâu thật thì cô dâu tin là đúng. Thật và tin và cộng lại với cái nhẫn là ba cái gì, cái từ đó là tụi con có hạnh phúc từ 80% tới 95%. Và chị ông có nhiều lần lắm, tụi con ráng thi hành theo để tạo hạnh phúc. Hết. Rất là nhiều lắm vậy. Chồng từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa. Đường đi tuy có không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nàng đường luôn hạnh phúc, bên người chồng yêu mặn mà. Chàng tình xuân đậm đà, một nhà nồng ngát hương hoa.
chồng, từ đây xa phút long đông. Chàng về đã có thiếp nàng, từ đây xa phút long đông. Chàng về đã có thiếp mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình.
bên nhau và trao cho nhau hạnh phúc. Bao khó khăn nhọc nhằn anh sẽ không ngại ngùng, mình cùng siêu nhau bước trên đường dài. Dù thời gian có sóng gió cuốn lắm trôi mau, thì trong lòng anh vẫn mãi yêu một mình em thôi. Sẽ không để em phải buồn phiền, sẽ không để em phải cô đơn như đôi uyên ương huyền thoại. Để tình ta đẹp như mây cao sông mãi ánh trăng sao, cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai. Anh và em luôn kề bên, sẽ mãi không rời xa. Và Thượng Đế đã ban tặng cho mọi của người chúng ta một cái kính. Thưa quý vị và các thân mến, ai có qua cầu tre mới biết cầu tre lắc lẻo, ai có yêu mới biết được tình yêu đẹp như thế nào. Tình yêu là những viên ngọc quý mà các văn hào thi sĩ không ngừng ca ngợi rằng: anh yêu em như bướm yêu hoa, như lung linh say rượu, như bá nha say đàn. Chàng ơi cho thiết theo cùng, đói no thiết chịu, lạnh lùng thiết cam, dù cho núi lở non mòn thiết trọn đời bên nhau. Lời đầu tiên, Thanh Bình thay mặt cho tất cả anh em trong ban nhạc Nguyễn Mai đến từ quê hương tỉnh Đồng Tháp và toàn thể nhân viên của nhà hàng tiệc cưới Trọng Đạt đến từ thành phố Vĩnh Long, xin hân hoan chào mừng toàn thể quý vị quan khách. Kính thưa quý vị, nuôi con không lớn là trách nhiệm bổn phận của nhân vật làm cha, làm mẹ. Chút ý nghĩa vô cùng to lớn ấy, trong giây phút này, xin mời quý vị hướng mắt về cổng chánh để dành một tràng pháo tay thật lớn chào đón đại diện chủ hôn họ nhà gái của chúng tôi. Xin được mời ông Lê Văn Hiệp và bà Phùng Thị Cẩm Vân. Vâng, quý vị dành một tràng pháo tay để chào đón đại diện chủ hôn họ nhà gái của chúng tôi. Hình ảnh của người mẹ yêu thương và người cha tuyệt vời của cô dâu Như Ngọc đang rạng rỡ tiến lên lễ đài hạnh phúc. Trước cánh cò cọc nắng cọc mưa, mẹ tôi cộng đủ bốn mùa nắng mưa. Ngay bây giờ quý vị thấy được hình ảnh của người mẹ yêu thương của chú rể. Hôm nay bà nở một nụ cười rạng rỡ bước lên sân lễ cùng với cậu Tư.
Vâng, xin giới thiệu nguyên nguyện bà Lê Thị Sương và cầu tiêu của chú rể đến từ Tây Ninh. Kính thưa quý vị, không biết có phải là duyên số hay không mà sự gặp của chàng trai quê hương vùng đất Tây Ninh đã đem lòng yêu thương người con gái vùng đất Vĩnh, đó là cô dâu Như Ngọc sánh duyên cùng chú rể Văn Thảo. Ngay bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để chúc mừng của đôi quê hương. Khi nhau về ta đứng ngồi vui trên sông dài thuyền hoa sắc, bao cô nàng mỉm cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi như đèn hoa, với áo màu xanh ngang hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Nhà gái hân hoan mừng rỡ thảo, nhà trai yêu mến đón giao thuyền. Không có gì vui sướng hơn khi được hiện diện trước mắt quý vị quan khách nơi đây. Giờ đây hai bên gia đình của chúng tôi đại diện chủ hôn họ nhà gái, chủ hôn họ nhà trai cùng đôi ương đẹp nhất, hạnh phúc nhất, xin hân hoan ra mắt toàn thể quý vị quan khách. Xin mời quý vị một tràng pháo tay rồi. Những điều đáng đó, chúc quý vị là hai tia lửa rực rỡ của ngày hôm nay mà âm nhạc Nguyễn Mai chúng tôi từ Đồng Tháp đem tới cho ngày cưới. Từ cha mẹ, thì hôm nay đây sự hiện diện quý báu của toàn thể quý vị là một món quà vô cùng ý nghĩa, góp sức cho ngày cưới hôm nay càng thêm long trọng hơn. Để đáp lại ân tình đó, Thanh Bình thay mặt gia đình chủ hôn họ nhà gái xin gửi lời cảm ơn đến toàn thể quý vị quan khách, đặc biệt cảm ơn họ nhà trai đã dành chút thời gian đến đây để chúc mừng cho đôi biên ương. Kính thưa quý vị, nhân buổi tiệc cưới ngày hôm nay trong việc chiêu đãi cũng như tiếp đón có điều chi sơ sót, mong quý vị thương lòng của đôi bạn trẻ mà bỏ qua cho gia đình chủ hôn họ nhà gái của chúng tôi. Một lần nữa, gia đình của chúng tôi và Đông Biên Ương xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất. Kính thưa quý vị, uống nước nhớ nguồn là đạo lý thiêng liêng và cũng là nét đẹp văn nam. Hai chữ hiếu kính càng trở nên sâu sắc hơn trong ngày lễ hôm nay. Trong ngày vui này, Như Ngọc và Văn Thảo dâng lên người cha yêu thương và người mẹ ly rượu ấm nồng. Chén rượu đầy, con mời cha mẹ đền ơn sinh thành. Cha nào nắm ai ơn, nghĩa mẹ bằng trời, chính tháng tương lai. Để đánh dấu kỷ niệm ngày cưới hôm nay, xin mời quý vị quan khách cùng rót ly cho thật đầy, nâng ly cho thật cao để chúc mừng tình thông gia hai gia đình của chúng tôi được thắt chặt kể từ ngày hôm nay qua ly rượu này. Xin mời quý vị cùng nâng ly được không ạ? 1, 2, 3, vô! Như câu lục bát sánh đôi, trăm năm bên lỡ bên bồi cho nhau. Và xin chúc tình thông gia với hai gia đình nhà Lê và nhà Ngô đã thông, và để cho tình thông gia được thắt chặt hơn nữa, xin mời đại diện hai bên gia đình bước đến bắt tay chào hỏi sức khỏe và trở về bàn tiệc để chiêu đãi những vị khách quý. Xin chân thành cảm ơn sự hiện diện của hai bên gia đình. Quý vị và khách thân mến, khi tình yêu mang đến một niềm tin và hạnh phúc thì thác rượu sâm ban long lanh rực rỡ trong ngày cưới, đó chính là đỉnh cao của mọi thăng hoa. Và giờ đây xin mời quý vị và các bạn hướng mắt về sân khấu để nghi thức cưới rượu sâm ban xin được phép bắt đầu. Để ngắm nhìn đôi biên ương của chúng tôi, cô dâu Như Ngọc và chú rể Văn Thảo đang tay trong tay rót tràn những ly rượu ngập tràn hạnh phúc cùng với chàng trai quê hương vùng đất Tây Ninh, đó là chú rể Văn Thảo.
rượu nồng ta rót tràn ly, thấm tình chi kỷ không gì vui hơn. Trăm năm gắn bó keo sơn, dẫu bao gian khó không sờn ai ơi. Kính thưa quý vị, kể từ ngày hôm nay, Như Ngọc và Văn Thảo bước vào cuộc sống hôn nhân đầy ắp những niềm vui và tiếng cười. Chúc cho một gia đình mới được ngọt ngào và tròn trịa như chiếc bánh cưới của ngày lễ vô tư. Vỏ trắng luộc hồng, bánh này cùng nghĩa hương nồng tình ta. Tình chàng ý thiết mặn mà, tê duyên xe mối đôi ta trọn đời. Kính thưa quý vị và khách thân mến, trong ngày lễ hôm nay xin mời quý vị hướng mắt về sân khấu một lần nữa để chứng kiến 30 người của chúng tôi. Hôm nay Như Ngọc và Văn Thảo rất là dễ thương, họ trao cho nhau miếng bánh chung tình. Hôm nay đến mãi ngàn sau, nguyên ương hòa hiệp thấm bao nghĩa tình. Xin chúc cho hai em lửa ánh tình nồng, trăm năm hạnh phúc. Thưa quý vị, theo sợi chỉ hồng đã bắt nhịp cầu ô thước cho đôi bạn tình trăm năm đi xuống đường hạnh phúc. Và ngay trên sân khấu chúng ta hiện giờ là một bức tranh rất tuyệt vời, đó là cô dâu Như Ngọc cùng với chú rể Văn Thảo đã thực hiện nghi thức uống rượu do bôi. Nghi thức này kể từ ngày hôm nay, hai em chính thức là duyên là nợ, là vợ là chồng, trước sự chúc phúc của quý vị quan khách. Vậy thì chúng ta hãy chúc phúc cho đôi bên ương bằng một tràng pháo tay được quý vị. Một, hai, ba, go! Anh hứa năm này ta cưới nhau, ban mai rực rỡ cánh hoa đào, nhện nhắn tới mỏng xe thành chỉ, thiêu chọn tên ta dưới sắc màu. Vâng, xin mời quý vị hướng mắt về sân khấu và một tràng hóa tay với một bức tranh tuyệt vời. Xin cảm ơn cô dâu Như Ngọc rất nhiều, một nụ hôn rất tuyệt vời dành cho chú rể từ quê hương tỉnh Tây Ninh. Kính thưa quý vị, nghi thức chào đời cũng đã khép lại chương trình buổi lễ vui hôm nay. Thanh Bình xin phép được trao trả đôi biên ương về với vòng tay của tất cả quý vị để nhận được những lời chúc tốt đẹp nhất trong buổi lễ hôm nay. Thanh Bình cũng không quên xin được chúc quý vị quan khách, chúc cho đôi biên ương mãi mãi bên nhau, trăm năm hạnh phúc. Và đặc biệt hơn nữa, trong buổi lễ hôm nay Thanh Bình cũng xin phép được thay mặt cho tất cả anh em trong ban nhạc Nguyễn Mai xin chân thành cảm ơn Hiệp và Vân đã tạo điều kiện cho anh em chúng tôi đến đây để tổ chức buổi lễ dành cho cô dâu Như Ngọc và chú rể Văn Thảo. Hôm nay đây, quý vị quan khách cũng như họ nhà trai từ Tây Ninh đến đây để thưởng thức những món ăn ngon, những món ăn tinh thần bổ ích của miền sông nước Cửu Long mà nhà hàng tiệc cưới trọng đạt của chúng tôi từ quê hương phường Tư, thành phố Vĩnh Long đến đây để phục vụ cho toàn thể quý vị. Mong rằng quý vị sẽ ngon miệng cùng với nhà hàng của chúng tôi trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Một lần nữa, thay mặt nhà hàng tiệc cưới trọng đạt, xin chân thành cảm ơn Cẩm Vân, cảm ơn Hoàng Hiệp rất nhiều đã yêu mến nhà hàng của chúng tôi đem đây những món ăn mà quý vị yêu thích. Một lần nữa xin chúc cho toàn thể quý vị được dồi dào sức khỏe, làm ăn phát tài. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca tâm chúc cho hai người cùng trăm năm thật sẽ nồng, mãi bên nhau trong con đầy đầy. Sốt tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta muốn say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi sinh tình, suốt cuộc đời bên bên nhau như cầu vời chầu. Gia đình hai họ đã đường và thân của tôi trước đã, mà chiếc áo dài hai phương cài nhiều hoa xinh, có tổ chức lễ du quy cho hai nhà trước con trẻ. Thật đẹp như mơ,
nhạc tất cả các quý vị trong bữa ngày hôm nay tiệc cưới mừng bên hương xanh đôi lễ ra mắt trong tay chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình cả hai họ đều tươi như hoa thật rộn ràng là bao câu ca lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng mãi bên nhau trao con đầy đàn rộn tiếng cười người vui quá vui rượu thơm nồng nào ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu sắp sinh nhạc vui quá vui tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi lễ ra mắt tay trong tay chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình cả hai họ đều tươi như hoa thật rộn ràng là bao câu ca lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng mãi bên nhau trao con đầy đàn rộn tiếng cười người vui quá vui rượu thơm nồng nào ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu sống như tiên, tình nghèo hai đứa mà chỉ bấy nhiêu thôi ta.
một mái nhà tranh, ta mơ một tú lều tình, đời mình đẹp mãi có em và anh, đời mình đẹp mãi với tú lều tranh. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo,
đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sáng rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm có cưới cuối năm thêm người. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lo cưới cuối năm thêm người. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lo cưới cuối năm thêm người. Thức giấc chung một giờ khi hai ta chung một giờ.